Tối nay thì cho con nghỉ ở cái nghỉ điện này một hôm nhỉ. Ôi thầy sao thầy không vào nhà trọ trước ngủ trước? Con ở ngoài vắng vẻ này con ngồi thiền tu tập là được rồi, hạnh phúc rồi. Có mưa thì cho con tránh miếu. Dạ. Hay là thầy vào nhà chùa Hồi này có thầy đó tới mà kêu có chùa mà con không có ở chùa, con bỏ chùa đi rồi. Giờ con bỏ nhà, con xuất gia. Con nói với bác nha, chẳng hạn như là con của bác, xin bác đi xuất gia rồi tự nhiên lại chạy về nhà xin ở nữa. Bác nói là nghe nói trước đi xin tu rồi mà giờ lại về nhà nữa, sau lại về. Dạ, cho con xin phép thầy à. Dạ, vâng.